Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn món mochi đậu đỏ vừa ngon vừa mềm dẻo. Phần nhân thì rất là đặc biệt. Cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng làm cho nhân bánh trung thu. Phần vỏ bánh thì mình để trong tủ lạnh qua ngày, vẫn không bị cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, để làm phần vỏ bánh, Hana sử dụng 90g bột nếp, 90g bột gạo, 45g bột mì số 8. Mình sẽ cho bột qua rây và rây cho bột được mịn. Sau khi rây bột xong, mình sẽ thêm vào 6 muỗng canh dầu ăn, 100g sữa đặc có đường, 90g đường cát và 405ml sữa tươi không đường. Khuấy đều hỗn hợp và mình lọc qua rây cho bột được mịn. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ che mặt bột lại để tránh nước nhiễu dao. Mình sẽ hấp bột ở lửa vừa với thời gian là 40 phút hoặc cho tới khi bột chín hoàn toàn. Khi bột vẫn còn nóng, cô bác, anh chị và các bạn sẽ chia bột ra làm 2 phần bằng nhau. Một phần mình sẽ làm màu trắng, một phần mình sẽ làm màu xanh. Phần màu trắng mình sẽ cho vào cối trộn bột và mình sẽ đem đi nhồi khoảng 5 phút. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có cối nhồi bột, mình để bột nguội bớt khoảng 10 phút. Sau đó mình sẽ cho bột vào một cái túi ni lông và mình nhồi cho tới khi thành một khối dẻo mịn. Và đây là phần bột của Hana sau khi nhồi được khoảng 5 phút. Phần bột lúc này rất là dẻo mịn, nhưng mà mình tạo hình liền thì rất là khó. Vì vậy cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ bọc kín bột lại và để trong tủ lạnh ít nhất là khoảng 1 tiếng. Tiếp tục, mình sẽ cho hết phần bột còn lại vào cối. Để tạo màu xanh, Hana sử dụng 1 muỗng cà phê bột trà xanh. Mình cũng đem nhồi khoảng 5 phút. Và cũng cho bột vào tủ lạnh ít nhất là 1 tiếng. Trong thời gian chờ bột nghỉ, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Đây là 150g đậu đỏ, Hana đã ngâm khoảng 3 tiếng. Sau đó mình sẽ đem rửa lại một lần nữa cho thật là sạch. Cho đậu vào son, thêm vào 400ml nước. Để phần nhân được trong và đẹp hơn thì Hana sử dụng thêm 1 muỗng cà phê nước tro tàu. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Bắt son đậu lên bếp, nấu cho tới khi đậu sôi. Sau khi đậu sôi, mình nấu thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút, mình sẽ tắt bếp và trút đậu ra rổ, đem đi rửa cho thật là sạch. Cái son nấu đậu lúc nãy, mình cũng đem rửa thật sạch. Sau đó cho đậu trở lại son. Thêm vào 600ml nước. Mình sẽ bắt đậu lên bếp, đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa cho tới khi đậu sôi trở lại.
Sau khi phần đậu này sôi lên, cô bác anh chị và các bạn hạ lửa nhỏ và nấu cho tới khi đậu mềm như thì mình tắt bếp. Bắt son đậu ra ngoài, mình sẽ để cho đậu nguội bớt. Sau khi đậu nguội thì mình sẽ đem đi xay thật là nhuyễn. Sau đó lọc đậu qua rây cho đậu được mịn. Nếu có bọt, cô bác anh chị và các bạn nhớ hớt bỏ để cho phần nhân của mình được mịn màng hơn. Bắt một cái chảo chống dính lên bếp, đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, mình sẽ cho hết phần đậu xay lúc nãy vào, khuấy đều cho tới khi đậu sôi. Sau khi phần đậu đã hòa quyện chung với dầu và sôi trở lại, thì mình sẽ cho vào 90 g đường cát khuấy đều. Tiếp tục thêm vào 1/2 muỗng canh nước vani, 3 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ khuấy đậu ở lửa vừa cho tới khi phần đường tan hết và phần dầu thật là hòa quyện. Sau khi đường và dầu tan hết thì mình sẽ đi pha hỗn hợp gồm có 9 g bột bắp, 5 g bột mì, 12 g dầu ăn, bây giờ thì mình sẽ thêm vào hỗn hợp đậu 24 g mạch nha. Mạch nha giúp cho phần nhân được mềm dẻo. Và cho hết phần hỗn hợp lúc nãy vào. Mình cũng khuấy ở lửa vừa cho tới khi phần đậu này sánh đặc lại. Vì đây là nhân để dành làm cho bánh mochi nên Hana không có sên khô. Mình sẽ sên hơi sệt sệt lại giống như Hana đang làm. Khi nguội thì phần nhân này đặc hơn một xíu. Nếu làm nhân bánh trung thu thì cô bác anh chị và các bạn mình sên cho tới khi mình lấy thử một ít nhân. Mình vo viên, phần nhân không bị chảy xệ là đạt. Đây là phần nhân của Hana sau khi để nguội. Nhân rất là dẻo mịn và bóng đẹp. Nếu không có nước tro tàu thì phần nhân này nhìn không được trong và đẹp bằng. Bọc kín nhân lại và cho vào tủ lạnh trước khi làm bánh. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có thời gian thì mình có thể chuẩn bị trước. Qua ngày hôm sau mình bọc nhân làm bánh cũng được. Trước khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn nhớ nhồi sơ bột lại một lần nữa. Đây là bột Hana để tủ lạnh sau một đêm. Phần bột vẫn còn dẻo mịn, không bị cứng. Mình sẽ lăn bột thành hình trụ dài, sau đó cán dẹp khối bột ra. Phần nhân đậu đỏ, Hana cũng chia làm 2 phần.
Nhân này Hana chuẩn bị khoảng 3-4 ngày trước, vẫn còn mềm dẻo mà không bị khô. Mình cũng nhồi sơ nhân lại và lăn thành hình trụ dài bằng với khối bột. Nhân đậu đỏ này cô bác anh chị và các bạn cũng có thể làm nhiều. Mình cho vào tủ đông. Khi nào cần dùng, mình chỉ cần xả đông, nhồi sơ lại, nhân sẽ dẻo mịn y như mới. Phần áo bột bên ngoài, cô bác anh chị và các bạn mình có thể sử dụng bột nếp hoặc là bột gạo hoặc bột bắp, mình đem đi rang cho chín. Để cắt bánh không bị dính thì Hana sử dụng sợi chỉ. Tương tự như vậy, mình sẽ làm cho phần bột màu xanh. Sau khi làm xong, cô bác anh chị và các bạn nhớ áo đều thêm một lớp bột bên ngoài để chống dính. Sau đó mình sẽ cho vào hộp đậy kín lại, cho vào tủ lạnh dùng dần. Nếu ăn không hết, cô bác anh chị và các bạn có thể bọc kín cho vào tủ đông. Khi nào cần, mình sẽ lấy ra xả đông. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.